bên kia đẹp hơn, bên này đẹp hơn nên là bắn hai bên giống y nhau nhỉ? Chơi y nhau. Cái lực đẩy của nó lên ác vậy nhỉ? Kêu ghê nhỉ? Bum bum bum. Đấy mà. Nhảy cưng. Mẹ ngước lên mỏi cái cổ. Chưa hết được 10 phút. Ô, đuổi khách ngay sớm vậy. Đuổi khách rồi. Đánh đẹp đấy. Tự nhiên cái bệ pháo nó lệch ra nó bắn nhỉ? Mẹ nó bắn rúi rúi. Chạy đâu kịp. Các người cầm tên lửa phóng thì gối ấy. Đuổi khách rồi, còn này đuổi khách rồi. 10 phút rồi. 15 bắn 10 phút hay 15 phút nhỉ? 15. Bắn tiếp bên kia bắn tiếp này. Không phải kiểu là muối hết một chục là nó lổ vào. Chuồn đấy. Điên là lọc. Lọc quá. Lọc bay trời á.
còn lại đuổi khách rồi. Vẫn bắn tiếp rồi cái tắt chơi người cái. Bố cổ rồi. Mưa sao băng. Sao thịt bò ấy. Một bùm bùm nhỉ? Sao hết rồi? Mưa rơi à? Hết rồi, 2 phút nữa.